Vì sao tha thứ là phước lành lớn nhất trong cuộc đời? Kính thưa quý vị độc giả và các bậc thiện tri thức, người không tha thứ tưởng mình đang trừng phạt kẻ khác, nhưng thực ra đang tự mình ngồi tù. Tha thứ không phải là một hành động của kẻ yếu mà là sự can đảm của người hiểu rõ luật nhân quả. Tha thứ không phải là thua thiệt mà là chiến thắng vĩ đại nhất của trí tuệ trước sự ngu muội. Tha thứ không phải là quên đi mà là biến chất độc của hận thù thành thuốc giải cho tâm hồn. Nếu bạn đang nghĩ tha thứ là điều ngu ngốc hay yếu đuối, có lẽ bạn chưa thực sự hiểu bản chất của sự giải thoát. Hãy cùng khám phá sự thật sâu sắc về món quà vĩ đại mà các bậc thánh nhân và khoa học hiện đại cùng công nhận. Bạn giữ chặt mối hận thù nghĩ rằng đang làm người kia đau khổ, nhưng người đau khổ nhất lại chính là bạn. Và đáng buồn nhất không phải là những tổn thương ban đầu, mà là cách chúng ta tự biến mình thành tù nhân của chính những tổn thương ấy. Tha thứ là khái niệm thường bị hiểu lầm nhiều nhất trong đời sống tinh thần. Người ta tưởng rằng tha thứ là đầu hàng, là chấp nhận sự bất công, hoặc tệ hơn là biện minh cho cái ác. Sự thật hoàn toàn ngược lại. Tha thứ chân chính là hành động của kẻ mạnh, của người thấu hiểu quy luật vận hành của vũ trụ. Khi Đức Phật dạy về lòng từ bi và sự xả bỏ, Ngài không hề nói đến việc dung túng cho cái ác, mà Ngài chỉ ra con đường giải thoát chính mình khỏi ngục tù của tâm thức. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một trong những bí mật lớn nhất mà Đức Phật và các bậc giác ngộ đã truyền dạy. Tha thứ không phải là món quà dành cho kẻ đã làm tổn thương bạn, mà chính là chìa khóa vàng để bạn thoát khỏi ngục tù của chính mình. Câu chuyện Hải Vị Tăng và bài học về tự do. Cho phép tôi kể cho bạn nghe một câu chuyện từ truyền thống Phật giáo Tây Tạng mà tôi đã nghiên cứu trong nhiều năm qua. Hai vị tăng gặp lại nhau sau nhiều năm bị giam cầm và tra tấn dã man trong tù. Vị tăng thứ nhất hỏi người bạn đồng tu, Ngài đã tha thứ cho những kẻ đã tra tấn chúng ta chưa? Vị tăng thứ hai đáp lại với giọng cay đắng, không bao giờ. Tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho bọn chúng. Không bao giờ. Vị tăng thứ nhất mỉm cười nhẹ nhàng và nói, vậy thì có vẻ như họ vẫn đang giam giữ ngài đấy. Câu chuyện này không phải chỉ là một câu chuyện đẹp để kể. Nó là một sự thật sâu sắc mà khoa học hiện đại đang từng ngày chứng minh. Và đây là điều mà hầu hết mọi người không hiểu về tha thứ. Khi bạn không tha thứ, bạn không đang trừng phạt ai cả ngoài chính bản thân mình. Lịch sử nhân loại chứng kiến những tấm gương tha thứ vĩ đại làm thay đổi cả vận mệnh dân tộc. Nelson Mandela sau 27 năm bị cầm tù đã không nuôi lòng hận thù. Ông chọn tha thứ cho những kẻ đã giam cầm mình và dẫn dắt Nam Phi thoát khỏi chế độ phân biệt chủng tộc. Sự tha thứ của Mandela không phải là yếu đuối mà là sức mạnh trí tuệ hiếm có. Ông hiểu rằng hận thù chỉ kéo dài vòng xoáy bạo lực mà không giải quyết được tận gốc vấn đề. Câu nói nổi tiếng của ông vẫn còn vang vọng đến ngày nay. Khi rời nhà tù, tôi biết rằng nếu không bỏ lại hận thù phía sau, tôi sẽ vẫn còn trong ngục. Mahatma Gandhi với triết lý bất bạo động đã chứng minh sức mạnh của tha thứ và yêu thương. Ông không chỉ tha thứ cho những kẻ áp bức mà còn dạy cả dân tộc Ấn Độ cách đấu tranh bằng lương tri. Sự tha thứ của Gandhi không hề thụ động mà là một chiến lược cách mạng đầy trí tuệ. Ông hiểu rằng đối phương không thể đánh bại một kẻ thù không dùng vũ khí của họ. Hận thù là vũ khí của kẻ yếu, tha thứ là sức mạnh của người trí. Trong văn hóa phương Đông, các bậc hiền triết cũng dạy rất rõ về tha thứ. Khổng Tử nói oán oán tương báo, báo bất liễu thời tiết thủy phi điểu. Ý nói oán ghét trả thù nhau, trả mãi không hết, chỉ làm đảo lộn trật tự tự nhiên. Lão Tử dạy dĩ đức báo oán, lấy đức trả lại oán thù, đó mới là cách giải quyết tận gốc. Trang Tử nói người quân tử không oán trời không trách người, biết sống thuận theo tự nhiên. Đức Phật dạy rất rõ về nghiệp báo và sự giải thoát. Giữ lòng hận thù giống như uống thuốc độc và mong người khác chết. Hận thù không thể hóa giải bằng hận thù, chỉ có tình thương mới hóa giải được hận thù. Đây là quy luật ngàn đời. Kinh Pháp Cú viết rằng hận thù diệt hận thù, đời này không thể có. Từ bi diệt hận thù là định luật ngàn thu. Lời dạy này không chỉ là triết lý mà còn là phương pháp thực tiễn để sống an lạc. Khoa học hiện đại chứng minh điều Phật đã dạy 2.500 năm trước. Đức Phật từng dạy trong Kinh Pháp Cú, hận thù không bao giờ chấm dứt bởi hận thù. Chỉ có tình thương mới chữa lành được hận thù. Đây là quy luật bất biến từ xưa đến nay. Nghe có vẻ như một lời dạy đẹp đẽ mang tính tâm linh phải không? Nhưng giờ đây, các nhà khoa học tại những trường đại học hàng đầu thế giới đang chứng minh rằng lời dạy này không chỉ đẹp, mà còn cực kỳ chính xác về mặt sinh học và tâm lý học. Hãy cùng tôi xem những gì khoa học đã phát hiện ra. Đại học Johns Hopkins,
một trong những trung tâm y khoa uy tín nhất hành tinh, đã tiến hành hàng loạt nghiên cứu về tác động của tha thứ lên sức khỏe con người. Và kết quả thật đáng kinh ngạc. Các nghiên cứu cho thấy rằng hành động tha thứ có thể mang lại những lợi ích khổng lồ cho sức khỏe của bạn. Nó giúp giảm nguy cơ đau tim, cải thiện mức cholesterol trong máu, nâng cao chất lượng giấc ngủ, giảm cơn đau mãn tính, hạ huyết áp, và quan trọng nhất, giảm đáng kể mức độ lo âu, trầm cảm và căng thẳng. Tiến sĩ Karen Swartz, giám đốc phòng khám tư vấn rối loạn tâm trạng người lớn tại Bệnh viện Johns Hopkins, giải thích một cách rất dễ hiểu. Gánh nặng thể chất từ việc bị tổn thương và thất vọng là vô cùng to lớn. Khi bạn giận dữ mãn tính, cơ thể bạn rơi vào trạng thái chiến đấu hoặc bỏ chạy. Điều này dẫn đến vô số thay đổi trong nhịp tim, huyết áp và hệ thống miễn dịch của bạn. Và những thay đổi này lại làm tăng nguy cơ mắc trầm cảm, bệnh tim, tiểu đường và nhiều bệnh khác. Tuy nhiên, khi bạn tha thứ, mức độ căng thẳng được làm dịu đi và sức khỏe của bạn được cải thiện một cách rõ rệt. Một nghiên cứu được công bố trên tạp chí Journal of Religion and Health năm 2022 đã đi sâu hơn vào cơ chế này. Các nhà nghiên cứu phát hiện rằng tha thứ hoạt động như một loại thuốc giải độc cho tâm hồn. Nó giảm thiểu cơn giận, lo âu và trầm cảm, đồng thời tăng cường lòng tự trọng và hy vọng vào tương lai. Đại học Harvard cũng không đứng ngoài cuộc nghiên cứu này. Năm 2023, các nhà khoa học tại đây công bố một phát hiện đầy ấn tượng. Nghiên cứu cho thấy tha thứ có liên quan chặt chẽ với việc giảm trầm cảm, lo âu và thái độ thù địch. Nó cải thiện giấc ngủ và giảm huyết áp cùng nhịp tim. Giáo sư Everett Worthington, người đã dành cả sự nghiệp nghiên cứu về tha thứ, đã thực hiện một nghiên cứu quy mô lớn với 4.598 người tham gia từ 5 quốc gia khác nhau: Hồng Kông, Indonesia, Ukraine, Colombia và Nam Phi. Sau 2 tuần thực hành tha thứ theo phương pháp có hệ thống, những người tham gia cho thấy sự giảm rõ rệt về triệu chứng trầm cảm và lo âu so với nhóm đối chứng. Và điều quan trọng là, những lợi ích này có ý nghĩa thống kê, không phải chỉ là cảm giác chủ quan. Nhưng tại sao chúng ta vẫn cứ ôm hận thù? Đây là câu hỏi mà tôi nghe nhiều nhất trong suốt những năm giảng dạy và viết báo. Nếu tha thứ tốt như vậy, tại sao con người lại khó tha thứ đến thế? Câu trả lời nằm ở cả bản năng sinh học và những hiểu lầm văn hóa của chúng ta. Bản năng sinh tồn của con người luôn muốn tự vệ và trả đũa. Khi bị tổn thương, hệ thần kinh giao cảm kích hoạt phản ứng chiến đấu hoặc bỏ chạy. Hormone cortisol và adrenaline được tiết ra, chuẩn bị cho cơ thể đối mặt với mối đe dọa. Về mặt sinh học, bộ não của chúng ta được thiết kế để ghi nhớ những mối nguy hiểm. Về mặt tiến hóa, điều này giúp tổ tiên chúng ta sống sót trước thú dữ và kẻ thù. Nếu một con hổ từng tấn công bạn, bộ não sẽ ghi nhớ điều đó để bạn tránh xa con hổ lần sau. Vấn đề là, cơ chế này áp dụng cả cho những tổn thương về mặt tâm lý. Khi ai đó làm tổn thương bạn, bộ não ghi nhớ điều đó như một mối nguy hiểm cần tránh xa. Nhưng khác với con hổ, những tổn thương tâm lý thường đến từ những người mà chúng ta không thể tránh xa: gia đình, bạn bè, đồng nghiệp. Và đây là lúc chúng ta bắt đầu gặp vấn đề. Trong xã hội hiện đại, những mối đe dọa thường không đe dọa tính mạng mà là danh dự, lòng tự trọng hay lợi ích cá nhân. Phản ứng sinh lý vẫn giống nhau, khiến chúng ta khó tha thứ ngay cả với những tổn thương nhỏ. Văn hóa đại chúng và giáo dục sai lầm cũng góp phần củng cố quan điểm không tha thứ. Nhiều bộ phim, sách truyện tôn vinh sự trả thù như một hành động anh hùng. Người ta dạy mắt đền mắt, răng đền răng mà không hiểu rằng luật nhân quả phức tạp hơn thế. Nhân quả không phải là sự trừng phạt đơn giản mà là quy luật vận hành của mọi hiện tượng. Mỗi suy nghĩ, lời nói, hành động đều tạo ra năng lượng tương ứng và sẽ trở về với người tạo ra nó. Hiểu được điều này giúp chúng ta buông bỏ nhu cầu trả thù, tin tưởng vào sự vận hành công bằng của vũ trụ. Có 3 cấp độ tha thứ mà mỗi người cần hiểu rõ. Tha thứ cấp 1 là tha thứ cho người khác. Đây là điều hầu hết mọi người nghĩ đến khi nhắc về tha thứ. Nhưng thực tế đây chỉ là bước khởi đầu. Tha thứ cấp 2 là tha thứ cho chính mình. Nhiều người có thể tha thứ cho người khác nhưng không thể tha thứ cho lỗi lầm của bản thân. Họ dằn vặt, tự trách, sống trong hối tiếc về quá khứ. Sự tha thứ này quan trọng không kém vì nếu không thể tha thứ cho mình, bạn không thể thực sự tha thứ cho ai. Tha thứ cấp 3 là tha thứ cho hoàn cảnh, cho số phận, cho những điều không như ý. Đây là cấp độ cao nhất, đòi hỏi sự thấu hiểu sâu sắc về luật nhân quả và sự vận hành của vũ trụ. Còn về mặt văn hóa, có 3 hiểu lầm lớn về tha thứ mà tôi muốn phá bỏ ngay hôm nay.
Hiểu lầm thứ nhất, và cũng là tai hại nhất, tha thứ là yếu đuối. Nhiều người nghĩ rằng nếu tha thứ, họ đang để cho người khác dẫm lên mình. Họ nghĩ rằng giữ thái độ cứng rắn, ôm giữ hận thù là biểu hiện của sức mạnh. Nhưng đây là một hiểu lầm nghiêm trọng. Thực ra, việc ôm giữ hận thù không cần sức mạnh gì cả. Bất kỳ ai cũng có thể làm điều đó. Thậm chí những người yếu đuối nhất cũng có thể trở nên cay đắng và oán giận. Nhưng để tha thứ, bạn cần một loại sức mạnh hoàn toàn khác. Bạn cần can đảm để đối mặt với nỗi đau của mình. Bạn cần trí tuệ để hiểu rằng việc trả thù chỉ tạo ra thêm đau khổ. Nhiều người cho rằng mình không thể tha thứ vì tổn thương quá lớn, nhưng không có tổn thương nào là không thể chữa lành. Vấn đề không phải ở mức độ tổn thương mà ở sự sẵn sàng buông bỏ. Bạn có thể bắt đầu từ những điều nhỏ trước. Bạn cần lòng từ bi để nhận ra rằng người làm tổn thương bạn cũng là một con người đầy khiếm khuyết. Đó là sức mạnh thực sự. Hiểu lầm thứ hai, tha thứ có nghĩa là quên đi và để cho mọi thứ trở lại như cũ. Không phải vậy. Tha thứ không đòi hỏi bạn phải có trí nhớ cá vàng. Bạn có thể nhớ những gì đã xảy ra và vẫn tha thứ. Tha thứ không có nghĩa là dung túng cho hành vi xấu. Đây là hiểu lầm nghiêm trọng nhất về tha thứ. Bạn hoàn toàn có thể tha thứ cho một người mà vẫn thiết lập ranh giới rõ ràng để bảo vệ bản thân. Thực ra, việc nhớ có thể giúp bạn học được bài học và tránh lặp lại những sai lầm tương tự. Tha thứ cũng không có nghĩa là bạn phải tiếp tục quan hệ với người đã làm tổn thương bạn như không có gì xảy ra. Tha thứ không có nghĩa là bạn phải tiếp tục mối quan hệ độc hại. Bạn có thể tha thứ và từ biệt. Bạn có thể tha thứ và rút lui. Bạn có thể tha thứ và vẫn yêu cầu công lý. Sự khác biệt nằm ở tâm thế. Tha thứ không loại trừ công lý. Khi chưa tha thứ, bạn hành động từ sự giận dữ và sợ hãi. Sau khi tha thứ, bạn hành động từ sự bình an và trí tuệ. Bạn có thể tha thứ cho một tội phạm nhưng vẫn yêu cầu họ chịu trách nhiệm pháp lý. Sự khác biệt là bạn làm điều đó từ lòng nhân ái thay vì hận thù. Công lý thực thi từ bi mẫn sẽ mang lại hiệu quả cải tạo cao hơn. Bạn có thể tha thứ và vẫn thiết lập ranh giới rõ ràng. Bạn có thể tha thứ và vẫn quyết định rằng người đó không còn là một phần trong cuộc sống của bạn nữa. Tha thứ cũng không có nghĩa là phủ nhận hoặc quên đi nỗi đau. Nỗi đau là có thật và cần được thừa nhận. Tha thứ là quá trình chuyển hóa nỗi đau thành bài học, thành sức mạnh. Giống như người thợ gốm biến đất sét thô ráp thành tác phẩm nghệ thuật. Người có trí tuệ biến kinh nghiệm đau thương thành trí tuệ sống. Hiểu lầm thứ ba, tha thứ chỉ có lợi cho người được tha thứ. Đây là hiểu lầm khiến nhiều người từ chối tha thứ nhất. Họ nghĩ, tại sao tôi phải tha thứ cho kẻ đã làm tôi đau khổ? Hắn không xứng đáng. Nhưng đây chính là điểm mấu chốt. Tha thứ không phải về việc người kia có xứng đáng hay không. Tha thứ là về việc bạn có xứng đáng được tự do hay không. Nhiều người nghĩ rằng tha thứ là thừa nhận mình sai. Thực tế tha thứ không liên quan đến đúng sai mà liên quan đến sự bình an của bạn. Người khác có thể đã sai, nhưng việc bạn giữ lòng hận thù chỉ làm bạn thêm đau khổ. Hòn than nóng và kẻ ngố nghếch. Có một câu chuyện ngụ ngôn mà tôi rất thích kể trong các buổi giảng. Một người đàn ông đang giận dữ với người hàng xóm của mình. Anh ta cầm một hòn than nóng đỏ, định ném vào nhà hàng xóm. Nhưng trong khi chờ đợi cơ hội thích hợp, bàn tay anh ta bị bỏng nặng. Người hàng xóm thì vẫn an toàn trong nhà, còn anh ta thì phải chịu đau đớn. Đó chính xác là điều mà sự oán giận làm với bạn. Bạn nghĩ rằng đang giữ vũ khí để tấn công kẻ thù. Nhưng thực ra, vũ khí đó đang làm tổn thương chính bạn mỗi ngày. Charlotte Van Noyen White-Villiers, nhà tâm lý học tại Đại học Hope, đã tiến hành một thí nghiệm rất thú vị. Bà yêu cầu những người tham gia nghĩ về ai đó đã làm tổn thương họ. Trong khi họ nghĩ về người đó và về việc làm sai của họ, bà theo dõi huyết áp, nhịp tim, căng cơ mặt và hoạt động tuyến mồ hôi của họ. Kết quả thật đáng chú ý. Khi mọi người nhớ lại một mối hận thù, sự kích thích sinh lý của họ tăng vọt. Huyết áp và nhịp tim tăng cao. Họ đổ mồ hôi nhiều hơn. Cơ mặt căng thẳng. Cơ thể họ phản ứng như thể mối đe dọa vẫn đang hiện diện, mặc dù việc làm sai đã xảy ra nhiều năm trước. Đây chính là cách mà việc không tha thứ giết chết bạn từng ngày một. Mỗi lần bạn nhớ lại, mỗi lần bạn trằn trọc về nó, cơ thể bạn lại trải qua một đợt stress giống như khi sự việc mới xảy ra. Và người mà bạn oán giận có thể đang vui vẻ nghỉ dưỡng ở đâu đó, hoàn toàn không bị ảnh hưởng bởi cơn giận của bạn. Câu chuyện của Chris Carrier và phép màu của tha thứ. Jack Canfield, một giáo viên Phật giáo và nhà tâm lý học nổi tiếng người Mỹ, đã chia sẻ một câu chuyện có thật khiến tôi rơi nước mắt mỗi lần kể lại. Khi Chris Carrier 10 tuổi,
Cậu bé bị một kẻ lạ mặt bắt cóc gần nhà ở bang Florida. Kẻ bắt cóc đưa cậu vào sâu trong đầm lầy. Sau đó dùng một cây dùi đục nước đá đâm nhiều nhát vào ngực và bụng cậu. Rồi bắn một phát đạn vào thái dương cậu. Bất kỳ ai nghe câu chuyện này đều nghĩ rằng đó là hồi kết của một đứa trẻ. Nhưng phép màu đã xảy ra. Vài giờ sau khi bị bắn, Chris tỉnh dậy với cơn đau đầu dữ dội và mắt một bên không còn nhìn thấy gì. Cậu lảo đảo bò ra khỏi đầm lầy, tìm đường ra xa lộ và chặn một chở yếc xe. Cậu được đưa đến bệnh viện và sống sót một cách kỳ diệu. Nhiều năm trôi qua, Chris trưởng thành với những vết sẹo cả về thể xác lẫn tâm hồn. Một ngày nọ, một viên cảnh sát đến gặp Chris và nói rằng họ đã tìm thấy kẻ bắt cóc cậu năm xưa. Người đàn ông đó đang nằm hấp hối trong bệnh viện. Viên cảnh sát khuyên Chris hãy đến đối chất với hắn. Chris đã đến, nhưng cậu không đến để đối chất, cậu đến để thăm viếng. Chris đã dành những tuần cuối đời ở bên cạnh người đàn ông từng cố giết mình, an ủi ông ta, chăm sóc ông ta. Và cuối cùng, Chris đã tha thứ cho ông ta. Khi người đàn ông đó qua đời, cả hai đều tìm thấy sự bình an. Câu chuyện này không phải là hư cấu. Nó có thật và được ghi nhận trong nhiều tài liệu nghiên cứu về tha thứ. Và nó cho chúng ta thấy rằng nếu Chris có thể tha thứ cho kẻ đã cố giết mình, thì có lẽ chúng ta cũng có thể tha thứ cho những tổn thương nhỏ bé hơn trong cuộc sống của mình. 5 bước để bắt đầu hành trình tha thứ. Sau nhiều năm nghiên cứu, giáo sư Worthington đã phát triển phương pháp RICH để giúp mọi người thực hành tha thứ một cách có hệ thống. RICH là từ viết tắt của 5 bước bằng tiếng Anh, nhưng tôi sẽ giải thích bằng tiếng Việt để bạn dễ hiểu và thực hành. Bước 1. Nhớ lại sự việc một cách khách quan. Không phải để dằn vặt bản thân hay tự trách mình, mà để nhìn thẳng vào sự thật về những gì đã xảy ra. Viết nó ra nếu cần thiết. Những gì đã xảy ra, và bạn không thể thay đổi nó, nhưng bạn có thể thay đổi cách nó ảnh hưởng đến hiện tại của mình. Bước 2. Cố gắng đồng cảm với người đã làm tổn thương bạn. Tôi biết đây là bước khó nhất. Nhiều người nghe đến đây đã muốn la lên, sao tôi phải đồng cảm với kẻ đã làm tôi đau khổ? Nhưng hãy nghe tôi giải thích. Đồng cảm không có nghĩa là bạn chấp nhận những gì họ đã làm là đúng. Đồng cảm có nghĩa là bạn nhận ra rằng họ cũng là một con người không hoàn hảo. Có thể họ đang hành động từ nỗi đau của chính họ. Có thể họ không hiểu hậu quả của hành động mình. Có thể họ cũng là nạn nhân của hoàn cảnh. Điều này không biện minh cho hành động của họ, nhưng nó giúp bạn hiểu rằng họ không phải là quỷ dữ, mà chỉ là con người mắc lỗi. Bước 3. Coi tha thứ như một món quà vị tha. Bạn đang cho đi mà không mong nhận lại gì từ người kia. Nhưng thực ra, bạn đang nhận lại rất nhiều: sự tự do, sức khỏe và bình an. Món quà này không phải cho họ, mà cho chính bạn. Bước 4. Cam kết với quyết định tha thứ của mình. Nói to ra lời cam kết này. Viết nó vào nhật ký. Chia sẻ với một người bạn thân. Hoặc nếu có thể và phù hợp, nói trực tiếp với người đã làm tổn thương bạn. Việc cam kết công khai sẽ giúp bạn giữ vững quyết định của mình. Bước 5. Giữ vững quyết định tha thứ của mình. Đây là bước quan trọng nhất mà nhiều người bỏ qua. Tha thứ không phải là một quyết định một lần và xong. Nó là một quá trình liên tục. Sẽ có những lúc cảm xúc tiêu cực nảy sinh trở lại. Đó là bình thường. Khi điều đó xảy ra, hãy nhắc nhở bản thân rằng bạn đã quyết định tha thứ rồi. Đọc lại những gì bạn đã viết trong nhật ký. Nhớ lại lý do tại sao bạn chọn tha thứ. Và chọn lại một lần nữa. Phật dạy về tha thứ như thế nào? Nhiều người hỏi tôi rằng Phật giáo có dạy về tha thứ không? Câu trả lời vừa có vừa không. Trong giáo lý Phật, từ tha thứ theo nghĩa Tây phương không được nhấn mạnh nhiều như trong Thiên Chúa giáo. Nhưng tinh thần của tha thứ lại chạy xuyên suốt mọi giáo lý của Đức Phật. Đức Phật dạy về từ bi, về buông bỏ, về không để tâm trí bị chi phối bởi giận hờn. Đó chính là bản chất của tha thứ. Trong truyền thống Phật giáo, có 4 sức mạnh của sự thanh lọc: hối hận, nương tựa, tu sửa và quyết tâm. Hối hận nghĩa là thừa nhận rằng mình đã làm điều sai và cảm thấy hối hận về nó. Nương tựa nghĩa là quay trở lại với các giá trị tâm linh, với con đường đúng đắn. Tu sửa nghĩa là làm những gì có thể để khắc phục hậu quả của hành động sai trái, hoặc nếu không thể, hãy làm điều thiện để tạo nghiệp tốt. Quyết tâm nghĩa là quyết định không lặp lại hành vi sai trái đó nữa. Những giáo lý này áp dụng cho cả việc chúng ta đã làm sai với người khác, lẫn việc người khác đã làm sai với chúng ta. Khi ai đó làm tổn thương bạn, bạn có thể áp dụng cùng nguyên tắc này. Thừa nhận rằng bạn đang cảm thấy đau khổ. Quay về với các giá trị tâm linh, từ bi, trí tuệ, sự buông bỏ. Làm những gì có thể để chữa lành vết thương, bao gồm cả việc tha thứ.
và quyết tâm không để nỗi đau đó kiểm soát cuộc sống của bạn nữa. Tha thứ và nghiệp quả. Một câu hỏi mà nhiều Phật tử hỏi tôi, nếu tôi tha thứ cho người đã làm tôi tổn thương, có phải họ sẽ thoát khỏi nghiệp quả của hành động sai trái không? Câu trả lời là không. Tha thứ của bạn không xóa bỏ nghiệp của người khác. Nghiệp quả hoạt động độc lập với việc bạn có tha thứ hay không. Nếu ai đó gây ra tổn hại, nghiệp quả của hành động đó vẫn sẽ theo họ. Đó là quy luật nhân quả bất di bất dịch. Nhưng khi bạn không tha thứ, bạn đang tạo ra một nghiệp tiêu cực mới cho chính mình. Bạn đang gieo hạt giống của giận hờn, thù hận và đau khổ trong tâm thức của mình. Và những hạt giống đó sẽ nảy mầm thành quả đắng trong tương lai. Khi bạn tha thứ, bạn đang cắt đứt chuỗi nghiệp tiêu cực này. Bạn đang chọn không để hành động sai trái của người khác tạo ra nghiệp xấu cho chính bạn. Đó là trí tuệ thực sự. Tha thứ bản thân, hình thức tha thứ khó nhất. Có lẽ hình thức tha thứ khó khăn nhất không phải là tha thứ cho người khác, mà là tha thứ cho chính mình. Chúng ta thường là thẩm phán khắt khe nhất với bản thân. Chúng ta nhớ mãi những sai lầm của mình, những lời nói tổn thương mà ta đã nói, những quyết định sai lầm mà ta đã đưa ra, những cơ hội mà ta đã bỏ lỡ, và ta tự trách mình không ngừng. Nhưng điều này cũng giống như việc ta tự giam mình trong tù. Nếu nhìn một cách trung thực vào cuộc đời mình, ta có thể thấy những nỗi đau và hoàn cảnh đã dẫn đến những quyết định sai lầm của ta. Ta cũng chỉ là một con người không hoàn hảo đang cố gắng tìm đường trong cuộc sống. Ta cũng xứng đáng được tha thứ. Trong giáo lý Phật, có một thực hành rất đẹp gọi là thiền tha thứ. Bạn ngồi yên lặng và lặp lại những câu này. Nếu tôi đã làm tổn thương ai đó bằng lời nói, suy nghĩ hay hành động, xin hãy tha thứ cho tôi. Nếu ai đó đã làm tôi tổn thương bằng lời nói, suy nghĩ hay hành động, tôi tha thứ cho họ. Nếu tôi đã làm tổn thương chính mình bằng lời nói, suy nghĩ hay hành động, tôi tha thứ cho chính mình. 3 câu đơn giản này, khi được thực hành đều đặn, có sức mạnh chuyển hóa lớn lao. Một số hiểu lầm cần phá bỏ ngay hôm nay. Trước khi kết thúc, tôi muốn làm rõ thêm một số điểm để tránh hiểu lầm. Điều 1, tha thứ không có nghĩa là bạn phải tiếp tục quan hệ với người đã làm tổn thương bạn. Bạn có thể tha thứ và vẫn rời xa. Bạn có thể tha thứ và vẫn thiết lập ranh giới cứng rắn. Tha thứ là về việc giải phóng chính mình khỏi xiềng xích của hận thù, không phải về việc mở cửa để người ta tiếp tục làm tổn thương bạn. Điều 2, tha thứ không có nghĩa là bạn đồng ý với những gì họ đã làm. Bạn vẫn có thể nhận ra rằng họ đã làm sai. Bạn vẫn có thể đấu tranh để đảm bảo rằng điều đó không xảy ra lại với người khác. Nhưng bạn không để sự giận dữ chiếm lấy tâm trí của mình. Điều 3, tha thứ không đòi hỏi người kia phải xin lỗi trước. Nhiều người nói, tôi sẽ tha thứ khi nào họ xin lỗi. Nhưng điều này có nghĩa là bạn đang đặt chìa khóa tự do của mình vào tay người khác. Nếu họ không bao giờ xin lỗi thì sao? Bạn sẽ mãi mãi là tù nhân của hận thù sao? Tha thứ là quyết định của riêng bạn, không phụ thuộc vào hành động của người khác. Điều 4, tha thứ không xảy ra ngay lập tức. Nó là một quá trình, đôi khi kéo dài nhiều năm. Đừng tự trách mình nếu bạn thấy khó tha thứ. Hãy kiên nhẫn với chính mình và tiếp tục thực hành. Tha thứ, chìa khóa vàng để mở cửa tự do. Sau tất cả những gì đã chia sẻ, tôi hy vọng bạn hiểu rõ một điều. Tha thứ không phải là món quà dành cho người đã làm tổn thương bạn. Nó là món quà quý giá nhất mà bạn có thể tặng cho chính mình. Các nghiên cứu khoa học từ Johns Hopkins, Harvard và nhiều trường đại học uy tín khác đã chứng minh rằng tha thứ mang lại lợi ích to lớn cho sức khỏe thể chất và tinh thần. Nó giảm nguy cơ bệnh tim, cải thiện giấc ngủ, hạ huyết áp, giảm lo âu và trầm cảm. Nhưng quan trọng hơn tất cả, tha thứ mang lại cho bạn điều mà không có tiền nào mua được, sự tự do. Tự do khỏi xiềng xích của quá khứ, tự do khỏi ngục tù của hận thù, tự do để sống trọn vẹn trong hiện tại. Đức Phật đã dạy điều này từ hơn 2.500 năm trước. Và giờ đây, khoa học hiện đại đang xác nhận sự khôn ngoan sâu sắc của các bậc thánh hiền. Vậy nên, nếu có ai đó đã làm tổn thương bạn, nếu có điều gì đó trong quá khứ vẫn đang ám ảnh bạn, hãy cân nhắc việc tha thứ. Không phải vì họ xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng được tự do. Hãy nhớ câu chuyện về 2 vị tăng. Một vị đã được giải phóng khỏi ngục tù cả về thể xác lẫn tâm hồn. Vị kia vẫn bị giam cầm, mặc dù cửa tù đã mở từ lâu. Bạn chọn làm vị tăng nào? Bước đầu tiên trên hành trình tha thứ. Nếu bạn đang đọc những dòng này, có lẽ trong lòng bạn đang có ai đó hoặc điều gì đó mà bạn cần tha thứ. Hãy bắt đầu ngay hôm nay. Không cần phải là một quyết định lớn lao. Hãy bắt đầu với những điều nhỏ nhặt.
Người lái xe đã cắt ngang bạn trên đường sáng nay. Người đồng nghiệp đã nói câu khó nghe tuần trước. Người bạn đã quên sinh nhật của bạn. Thực hành tha thứ với những điều nhỏ này, và dần dần, cơ bắp tha thứ của bạn sẽ mạnh lên. Rồi một ngày, khi bạn sẵn sàng, bạn có thể đối mặt với những tổn thương lớn hơn. Hãy nhớ rằng, tha thứ là một hành trình, không phải một đích đến. Mỗi bước bạn đi trên con đường này, bạn đang gần hơn với sự bình an mà bạn xứng đáng có được. Bạn thân mến, nếu bài viết hôm nay đã chạm đến trái tim bạn, đừng để nó chỉ là một cảm xúc thoáng qua. Hãy biến nó thành hành động ngay hôm nay. Lấy giấy bút ra và viết xuống tên của một người mà bạn cần tha thứ, dù là điều nhỏ nhặt nhất. Viết xuống những cảm xúc của bạn về việc này. Sau đó viết những câu, tôi chọn tha thứ cho người này. Tôi chọn tự do cho chính mình. Đây không phải là bài tập suông. Đây là bước đầu tiên trên hành trình giải phóng mà bạn xứng đáng có được. Nếu bạn thấy bài viết này hữu ích, hãy đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để không bỏ lỡ những bài học quý giá tiếp theo. Chúng tôi đang xây dựng một cộng đồng những người tìm kiếm sự bình an và trí tuệ thông qua giáo lý của Phật và các bậc thánh hiền. Mỗi tuần, chúng tôi sẽ chia sẻ một bài học mới, kết hợp giữa trí tuệ cổ xưa và khoa học hiện đại, để giúp bạn sống một cuộc đời ý nghĩa và an lạc hơn. Hãy nhấn nút đăng ký màu đỏ bên dưới và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ bài học nào. Nếu bài viết này đã giúp bạn nhìn ra điều gì đó, hãy nhấn like để chúng tôi biết rằng chúng tôi đang đi đúng hướng. Và quan trọng nhất, hãy chia sẻ video này đến những người bạn nghĩ rằng cũng đang cần nghe thông điệp về tha thứ. Có thể đó là người bạn thân đang vật lộn với nỗi đau từ quá khứ. Có thể là anh chị em của bạn đang mắc kẹt trong mối hận thù. Có thể là cha mẹ bạn cần được nhắc nhở về sức mạnh của tha thứ. Một cái chia sẻ của bạn có thể thay đổi cuộc đời của ai đó. Hãy để lại bình luận bên dưới về trải nghiệm của bạn với tha thứ. Bạn đã từng tha thứ cho ai đó và điều đó đã thay đổi cuộc sống của bạn như thế nào? Hay bạn đang đấu tranh với việc tha thứ và cần lời khuyên? Cộng đồng Học viện Thánh Nhân của chúng ta ở đây để hỗ trợ nhau trên hành trình tìm kiếm sự bình an. Hãy nhớ lời Đức Phật dạy, hận thù không bao giờ chấm dứt bởi hận thù. Chỉ có tình thương mới chữa lành được hận thù. Hãy bắt đầu hành trình chữa lành của bạn ngay hôm nay. Và hãy bắt đầu bằng cách yêu thương chính mình đủ để tha thứ. Hẹn gặp lại bạn trong bài học tiếp theo trên hành trình khám phá trí tuệ của các bậc thánh hiền. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.